lại xin máy nè, tháo 4 ốc đầu của tục cốt ép cốt ra nè. Lắc qua lắc lại nhẹ để lấy được phần sơ vô còn dính lại. Rửa sạch là gắn vô lại như lúc ban đầu là okay. Giờ rút cây trục ra là mình mang đi rửa rồi vệ sinh sạch sẽ ở trong lòng với ngoài rồi gắn vô lại thôi là xong. Đây là cách để mà vệ sinh máy. Còn dính lại.